Lexus GX 470 nâng cấp đây, lỗ Smart Key đây, hai chìa Smart Key Lex đẹp nhá. Đấy, bấm lỗ máy này. Đấy. Con này nâng cấp màn hình Android, màn liền cam 360. Đấy. Màn liền cam. Đấy. Cam sau này, cam trước này, cam cặp lề này. Đấy. Hai bên này. Đấy. Màn Android Cova T1 Plus liền cam 360. Xi nhan phải này, xi nhan trái này, cam lùi này, cam trước này. Đấy. Con này đang nâng cấp bia pha cốt.